Good evening, ladies and gentlemen. Du musst noch ein bisschen, danke. So we can start. We had some delays, but I think we are all ready and ready to go. On behalf of the Goethe Institute, I would like to invite you, to welcome you for our last, but probably most interesting presentation of a book within the context of the European Literature Days. The author is an American, but because this book has its roots in European cultural history, refers to it, and provides a new interpretation of this European cultural heritage, it is legitimate to put this into the European Literature Days. Tonight, it's about Judith Butler's Antigone's Claim in a translation by Nguyen Thi Minh. Ladies and gentlemen, we are honored that Judith Butler is online and that Minh is here in the room. Please give both of them a strong applause that she can hear it. Judith Butler is the most prominent academic in the field of gender studies. Her theories of the performative nature of gender and sex were influential with Francophonic philosophy, cultural theory, queer theory, and some schools of philosophical feminism from the late 20th century. Judith Butler taught at Wesleyan University, George Washington University, du kannst sie ruhig wieder reinmachen, Johns Hopkins University, University of California, Berkeley. She also served as Hannah Arendt Professor of Philosophy at the European Grade School at Saas-Fee, Switzerland. Good evening oder guten Tag nach Griechenland. Dr. Nguyen Thi Minh, Associate Professor at the Faculty of Linguistics and Literature Studies of Ho Chi Minh City University of Education. Her main research interests are comparative literature. She is also the co-founder of The Ladder, a learning space for community, a space for those who love wisdom to share and make academic knowledge more available to everyone. So, Minh, you are here at the right place at the Goethe Institute. Nguyen Thi Minh translated several books, and I will only mention two because they are related to us here at the Goethe. Between Past and Future by Hannah Arendt, and I think this is sympathetic to you also, Judith Butler, and also now this very important book, Antigone's Claim. On a personal note, Nguyen Thi Minh encouraged the Goethe Institute to reintroduce Antigone to Vietnam and to do the Antigone season last November and this April. Danke, Minh, for doing this. Our conversation about Judith Butler's book, Antigone's Claim, is chaired by Dang Thi Thai Ha. Please welcome her also, young lady. Dang Thi Thai Ha is a researcher at the Institute of Literature, Vietnam Academy of Social Science. Her main interests fit to the evening are gender, body, and nowadays, of course, we have to include ecology and how these issues are represented in literature. I'm glad that we have you for this. Thank you for coming. I also warmly welcome Mrs. Ngo Thi Thu Nhan. She's head of the Department of Vietnamese Literature at the Vietnamese Women's Publishing House, who is publishing the book that we are talking about tonight. Thank you to the publishing house and to you for bringing this book to the Vietnamese audience. Please welcome Mrs. Ngo Thi Thu Nhan for some welcome words. Xin chào ngài viện trưởng, xin chào tất cả các diễn giả và khán giả có mặt ở khán phòng ngày hôm nay. Tôi rất là vui mừng là cách đây hơn một tuần thì Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam của chúng tôi cũng vừa có một sự kiện tại đây để giới thiệu một cuốn tiểu thuyết của một nhà văn Đức, và cũng có một cái buổi trò chuyện trực tuyến với tác giả từ Berlin rất là thú vị và vui vẻ. Và hôm nay sau một tuần thì tôi lại trở lại đây và tôi đại diện cho Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam giới thiệu về một chút về cái hành trình của cái cuốn sách này và
cái lý do mà cái cuốn sách này nó xuất hiện ở đây hôm nay. Thưa các vị đại biểu là từ năm 2018, 2017, 2018 thì Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam chúng tôi đã bắt đầu thực hiện cái tủ sách gọi là tủ sách Phụ nữ Tùng Thư. Và chúng tôi giới thiệu về cái tủ sách Phụ nữ Tùng Thư, và cho đến nay thì sau 5 năm, 4 đến 5 năm thì cái tủ sách đã xuất bản khoảng 12 đầu sách, và Yêu sách của Antigone là một trong số những cái cuốn sách đó. Và tôi có vài lời để giới thiệu về cái tủ sách này để cho độc giả mọi người biết sâu thêm về cái tủ sách, cũng như về lý do mà tại sao cái cuốn sách Yêu sách của Antigone lại xuất hiện tại đây ngày hôm nay. Cái tủ sách Phụ nữ Tùng Thư, tủ sách giới và phát triển của Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam là tủ sách công bố các cái công trình về vấn đề phụ nữ, hướng tới các nhận thức và thực hành cái quyền phụ nữ, cũng như đấu tranh cho nữ quyền vì sự tiến bộ của phụ nữ Việt Nam và sự phát triển bền vững của đất nước. Cái tủ sách Phụ nữ Tùng Thư của chúng tôi thì gồm 4 loại. Thứ nhất là loại biên khảo tư liệu, tập hợp các tư liệu trên báo chí, các công trình bài viết của các nhà cách mạng, nhà văn, nhà báo, nhà nghiên cứu, nhà dịch thuật, nhà hoạt động nữ quyền ở Việt Nam từ đầu thế kỷ 20 đến nay, khi vấn đề phụ nữ trở thành một bộ phận quan trọng trong các dự án cải cách xã hội và đấu tranh vì sự bình đẳng giới. Loại thứ hai trong cái tủ sách này là hợp tuyển tinh tuyển, tập hợp các sáng tác của các tác gia nữ trong di sản văn chương Việt Nam thời trung đại, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa do phụ nữ Việt Nam sáng tạo. Loại thứ ba là loại nghiên cứu giới thiệu các tập tiểu luận chuyên đề, các chuyên khảo nghiên cứu về các vấn đề phụ nữ ở Việt Nam và thế giới, và cuốn sách Yêu sách của Antigone chính là một trong những cuốn mà nằm trong cái tủ sách, cái dòng sách nghiên cứu của tủ sách này. Và thứ tư là loại dịch thuật, là giới thiệu các công trình kinh điển của thế giới đấu tranh cho cái sự nghiệp của phụ nữ, các lý thuyết về thực hành, nghiên cứu và các vấn đề phụ nữ, các vấn đề của nữ giới và nữ quyền, dịch và giới thiệu tìm hiểu các công trình, các vấn đề của phụ nữ Việt Nam ra thế giới. Với cái tủ sách này thì Nhà xuất bản Phụ nữ Việt Nam mong muốn đem đến một cái nhìn toàn diện và có hệ thống về các vấn đề giới và phát triển, về vai trò đóng góp của phụ nữ Việt Nam từ xưa đến nay trên mọi phương diện chính trị, văn hóa, xã hội, kinh tế, góp phần xây dựng xã hội Việt Nam phát triển hài hòa và bền vững. Với cái mục tiêu như thế thì chúng tôi muốn giới thiệu cái tủ sách này đông đảo đến với bạn đọc thế giới. Và cũng vì cái mục tiêu như thế thì trong cái quá trình nghiên cứu riêng của tiến sĩ Nguyễn Thị Minh thì tiến sĩ có dịch một số công trình nghiên cứu và có một cái sự gặp gỡ giữa dịch giả và nhà xuất bản, và chúng tôi đã có một cái sự đồng điệu trong cái việc là cùng thẩm định, cùng các cái tác phẩm mà cảm thấy là nó có giá trị và đưa đến cho các độc giả. Và đó là việc xuất hiện ra đời 2 cuốn sách mới đây của dịch giả Nguyễn Thị Minh. Thứ nhất là cuốn Yêu sách của Antigone, và cuốn thứ hai là cuốn Lịch sử Vú, mà các độc giả có thể tìm hiểu thêm. Và cái đấy là về cái lý do ra đời của cuốn sách. Còn cái việc cuốn sách như xuất hiện ở đây và cụ thể hơn thì tôi xin nhường lại lời cho tiến sĩ Nguyễn Thị Minh và người điều phối để chúng ta cùng bắt đầu chương trình. Xin cảm ơn tất cả. Okay, so thank you very much for the introduction. It's very important to know what the publishing house does and to show the spectrum. Ming and Ha, may I ask you to the floor and start the conversation with Judith Butler. Được rồi đúng không? Thế thì để tiết kiệm thời gian tôi sẽ xin được giới thiệu dịch giả Nguyễn Thị Minh, và
sẽ có một số dẫn cần thiết và cô đọng về cái nội dung của cuốn sách, cũng như là một số cái chia sẻ của chị về quá trình dịch và cả những điều mà chị quan sát được về việc dịch và kịch, cũng như là về cuốn sách này trong và sang bối cảnh Việt Nam. Mở cái PowerPoint. Butler, sorry to speak to Vietnamese audience here, so I'll speak Vietnamese, but we do have a translator who help you to understand what we are saying. Lỗi, để tôi sẽ nói tiếng Việt với mọi người. Còn mình sẽ có một cái người phiên dịch để giúp cho Butler hiểu mình nói cái gì. Trước hết thì tôi xin được cảm ơn tác giả là người đã viết cái cuốn sách này và đã đồng ý là xuất hiện ở đây hôm nay. Có thể nói rằng là cái sự ra đời của cuốn sách này và cái sự xuất hiện của tác giả ở trong cái buổi thảo luận này, tôi cho rằng nó là một cái sự kiện rất là quan trọng. Và tôi cũng nhận được rất là nhiều những cái lời nhắn của các bạn, không chỉ là ở Việt Nam mà cả các bạn đang học thạc sĩ rồi nghiên cứu sinh người Việt ở các cái nước như là ở Hà Lan, ở Đài Loan, rồi ở Mỹ. Thì các bạn rất là quan tâm đến cái sự kiện này và quan tâm đến cái việc là cuốn sách này đã được dịch ra tiếng Việt. Thì rất là cảm ơn tác giả Judith Butler vì những cái điều này, để chúng ta có thể đem đến đây một cái sản phẩm học thuật rất là chất lượng. Thực sự thì khi mà tôi đề nghị dịch và đưa cái cuốn này đến Việt Nam thì như chị Ngân cũng có chia sẻ đấy, là nhà xuất bản Phụ Nữ thì lúc đầu họ cũng rất là băn khoăn đấy, bởi vì đây là một cuốn sách rất là khó đọc. Và quả thực là Butler là một tác giả rất khó đọc, không phải chỉ ở Việt Nam đâu, mà kể cả ở Mỹ, ở nhiều nơi khác nữa. Nhưng mà tôi cũng rất là cảm ơn nhà xuất bản bởi vì đã chào đón cái việc này, và nó đã tạo ra những cái, tôi cho rằng nó tạo ra những cái tác động rất là tốt, rất là hay đến Việt Nam. Và cũng rất là cảm ơn Viện Goethe bởi vì đã có rất là nhiều những cái hỗ trợ trong các cái hoạt động, không chỉ hoạt động học thuật của cá nhân tôi mà cả rất là nhiều các cái hoạt động văn hóa của Việt Nam. Trong cái phần trình bày của tôi thì có cái để mình chuyển slide không nhỉ? Đây đúng không? Cái giữa này. Thì như mọi người có thể nhìn ở trên màn hình ạ, đây là cái gọi là cây phả hệ của gia đình của Antigone, một cái trường hợp rất là đặc biệt. Là một cái đứa con ở trong một cái cuộc hôn nhân của một cái người cha mà cái ông vua Oedip giết cha và lấy mẹ và sinh ra 4 đứa con. Ở Việt Nam thì trước đây thì mình thường quen với cái câu chuyện là Oedipus the King, tức là Oedip làm vua đấy, nhưng mà mình chưa có quen nhiều với lại Antigone. Nhưng mà sau khi xuất bản cái cuốn sách này thì Antigone đã trở nên quen thuộc hơn với Việt Nam rất là nhiều. Tuy nhiên thì mọi người cũng sẽ thấy là trong cái cây phả hệ này, trong cái cách mà người ta gọi là trình hiện về cái gia đình của Antigone thì nó có cái sự phân chia. Một bên đó là người được cho là nam đấy thì người ta dùng màu xanh, người được cho là nữ thì người ta dùng màu hồng. Tuy nhiên thì cái cách mà phân chia như thế này thì lại là một cách phân chia theo cái gọi là quy chuẩn dị tính, là cái điều mà chúng ta sẽ thấy là Butler sẽ phê phán ở trong cái cuốn sách này. Thì mọi người đều nói là cái cuốn sách này nó rất là khó đọc. Thì tôi cũng muốn giới thiệu một chút về một cái gọi là hướng dẫn, rất là một cái tham khảo để cho mọi người có thể xem. Là có một cái bà giáo sư Judith Rupp ở trong một cái bài review thì bà ấy gợi ý về cái việc là ta có thể đọc cuốn sách của Butler như là một vở kịch. Cái vở kịch này nó có cái phần nào nó tương đồng với lại cái vở kịch
nguyên bản đấy của Sophocles, vở kịch Antigone của Sophocles. Thì mọi người sẽ thấy là bà ấy miêu tả rất là sinh động, đại loại là nhân vật chính ở trong cái vở kịch, thì vở kịch ở trong nháy nháy đấy, vở kịch này chính là cái cuốn sách đấy ạ, cuốn sách yêu sách của Antigone. Thì bà đặt tên nhân vật chính này là Antagone. Antagone này chính là Judith Butler, một cái triết gia nữ quyền, và lên tiếng đòi cái quyền được sống, đòi cái quyền là được có quyền của những cái người thiểu số mà bà cho rằng Antigone có thể giúp ta suy nghĩ đến. Ở đây ta cũng sẽ gặp các cái triết gia và các cái nhà nghiên cứu từ trong cái cuốn sách này. Khi các bạn đọc cái cuốn sách này, các bạn sẽ gặp rất nhiều các cái triết gia, các cái nhà nghiên cứu làm cho chúng ta rất đau đầu, đúng không ạ? Chẳng hạn như là Lucy Irigaray, thì Judith Ruth bảo là Lucy Irigaray thì có thể phần nào đấy tương đồng với lại cái nhân vật là Ismene, tức là một cái cũng là một cái triết gia nữ quyền, nhưng mà gọi là không có radical, không ít radical hơn là Butler. Và chúng ta cũng sẽ gặp những cái đại diện của nam quyền mà Butler phê phán. Đó là nhà triết học, một cái ông rất là nổi tiếng, Hegel, mà chúng ta thấy là Butler tranh luận rất là nhiều ở trong cái cuốn sách này. Và tôi cho là những cái tranh luận nó rất là xác đáng, rất thú vị. Và nhà phân tâm học đó là cái ông Lacan, đấy mà Butler luôn luôn nói rằng là ông này là ông ấy gọi là tạo ra một cái gọi là xung lực thần học cho cái tức là tạo ra những cái luật mà người ta cho rằng là không thể vượt qua được, nhưng thực ra nó chỉ là một cái hình thức lý tưởng hóa, một cái kiến tạo được lý tưởng hóa thôi. Chúng ta cũng sẽ gặp những cái nhân vật khác, chẳng hạn như là Lévi-Strauss, rồi tương ứng với Hayemon thì có thể là Michel Foucault, là cái con đẻ của cái chế độ gia trưởng ấy, nhưng mà lại bảo vệ cho nữ quyền, mở đường cho rất là nhiều các cái nghiên cứu nữ quyền, hay là chúng ta gặp vân vân. Đấy thì đại loại là đây là một cái gợi ý mà tôi cho rằng nó cũng thú vị, tức là bây giờ thay vì là mình gọi là mình lạc vào trong cái cuốn sách và mình cảm thấy nó đau đầu quá, thì mình có thể đọc nó như là đọc một cái vở kịch vậy. Ở trong đó chúng ta sẽ thấy cái cuộc đối thoại của các cái triết gia, của các cái nhà nghiên cứu về các cái vấn đề của đương đại. Đấy. Thì về cơ bản thì phần trình bày của tôi sẽ gồm có 2 phần. Một đó là cái Butler đọc Antigone như thế nào, và 2 đó là Antigone và chúng ta, hay là những cái phản hồi đối với cái cuốn sách này, và cuốn sách nó có thể gợi cho ta những cái vấn đề gì của Việt Nam đương đại. Thực ra thì phần 1 lẽ ra là Butler làm sẽ hay hơn tôi, là tác giả mà. Nhưng mà với tư cách là người chuyển ngữ thì tôi cũng mong muốn là tôi có một cái dẫn nhập thật là ngắn để cho mọi người có thể hình dung ra được những cái luận điểm chính cơ bản nhất của cái cuốn sách này. Thì ở đây mọi người sẽ nhìn thấy là danh sách của các cái triết gia và các cái nhà nghiên cứu. Thì cái trật tự sắp xếp của tôi là không phải theo thứ bậc mà là theo cái trật tự thời gian đấy. Chúng ta sẽ thấy là đây đều là những cái người đã đọc Antigone và đưa ra những cái gọi là cách giải thích được xem là kinh điển. Mở đầu là Hegel, sau đó đến Lacan, rồi Lucy Irigaray, và bây giờ thì chúng ta có Butler. Và tôi rất là hy vọng rằng sau khi cuốn sách này có ở Việt Nam chẳng hạn, biết đâu đấy chúng ta sẽ có thể có một ai đó tiếp tục có thể có một cái diễn giải gì đấy mà xuất phát từ cái góc nhìn của phương Đông chẳng hạn, thì nó biết đâu nó sẽ có những cái điều thú vị. Okay. Thì mở đầu ở trong cái cuốn sách này thì mọi người sẽ thấy là Butler bàn rất nhiều về cái cách mà Hegel đọc Antigone. Thì cái cách đọc của Hegel có thể là nói là một cái cách đọc mà nó cực kỳ có ảnh hưởng. Trong đó thì ông nói thế này: người nam có đời sống bản thể hiện thực ở trong nhà nước, người nữ có vận mệnh bản thể của mình ở trong gia đình. Bây giờ nghe cái này chắc mình chịu không nổi ha, nhưng mà thời của ông ấy thì đấy là gần như là một cái chân lý đấy người ta. Và tâm thế đạo đức của người nữ là sự hiếu nghĩa. Thì đây là sự đối lập thuộc trật tự đạo đức tối cao, và vì thế là có tính bi kịch nhất.
và cũng là một quy luật được cá thể hóa nơi nữ tính và nam tính trong vở kịch ấy. Đó. Thì đại loại là what? Okay. Hegel đọc Antigone từ cái góc độ của ông, tức là từ cái gọi là phép biện chứng giữa cộng đồng với cá nhân, giữa nhà nước với thân tộc, giữa nam tính với nữ tính. Trong đó thì ông cho rằng là Antigone là đại diện cho cá nhân, cho thân tộc, cho nữ tính. Còn Creon là đại diện cho cộng đồng, cho nhà nước và cho nam tính. Thì trong cái gọi là cái quá trình mà để cho cái người nam hiện thực hóa chính mình, hoặc là trong cái quá trình mà để cho nhà nước có thể hiện ra, thì nó phải gọi là vượt bỏ đấy. Cái từ tiếng Anh là sublimation, đấy là cái trong cái ngôn ngữ của Hegel là vượt bỏ, thì nó có 3 cái ý, nó vừa là xóa bỏ, nó thủ tiêu, nhưng mà nó đồng thời là nó cũng gọi là bảo tồn và đồng thời nó nâng cao. Đấy thì đại loại là ông ấy dùng cái biện chứng này để mà ông đọc cái vở kịch, thì ông cho rằng là trong cái quá trình mà để cho nhà nước có thể thể hiện được cái vai trò của nó, thì nó phải làm cho, tức là nó phải đàn áp, nó phải vượt bỏ cái thân tộc. Để cho cái người nam có thể hiện thực hóa chính mình thì phải vượt bỏ cái người nữ. Để mà đi đến được với cái cộng đồng đó thì người ta phải vượt bỏ cái cá nhân đi. Thế nhưng mà Butler gọi là đối thoại hay là phê phán Hegel ở cái chỗ đó là cái phép biện chứng của ông là một cái phép biện chứng nó không hoàn chỉnh, ở cái chỗ là ông cho rằng là Antigone là một cái hình tượng mà phải bị vượt bỏ, nhưng mà nàng không hề được gọi là bảo tồn, mà là cuối cùng là nàng phải chấp nhận cái chết. Và Hegel cho rằng là Antigone là đại diện cho thân tộc, thì Butler mới phản đối và nói rằng là thực ra thì Antigone không hề đại diện cho thân tộc theo cái nghĩa lý tưởng. Tại sao vậy? Tại vì vừa rồi chúng ta mới nhìn cái cây phả hệ, đúng không ạ? Nếu mà cho rằng cái gia đình nào cũng loạn luân như thế mà thành một cái gia đình lý tưởng thì chắc là không được, đúng không ạ? Đấy thì và một cái điều nữa đó là ông cho rằng là Antigone là đại diện cho nữ tính, là cho phụ nữ. Nhưng mà phụ nữ ở trong hình dung của ông là phải đẻ ra một cái đứa con trai để mà gọi là phục vụ cho nhà nước. Nhưng mà chúng ta đọc vở kịch thì chúng ta sẽ thấy là thực Antigone thì không hề lấy chồng và không hề sinh con, đúng không ạ? Đấy thì đại loại như thế. Thì cái gọi là cái cách đọc biện chứng của Hegel nó rất là không hợp lý ở cái chỗ là nó đã khái quát hóa, nó khái quát hóa một cái con người rất là cụ thể bằng xương bằng thịt thành một cái mô hình, và vì thế mà nó xóa bỏ luôn cái con người cá nhân, kể cả cái tên của Antigone, và không cho cô có thể xuất hiện ra. Đấy thì đấy là cái đối thoại của Butler đối với Hegel. Tôi cho là cái đối thoại này nó rất là sắc sảo, nó rất là thú vị. Cái người thứ hai đọc cái tác phẩm này và cái cách đọc của ông nó cũng rất là có ảnh hưởng ở trong cái lĩnh vực, không chỉ ở trong lĩnh vực phân tâm học, thì mọi người biết là Lacan thì có ảnh hưởng rất lớn ở trong cái nghiên cứu điện ảnh này, rồi văn học này, rồi rất nhiều các cái lĩnh vực của khoa học xã hội nhân văn. Thì cái ông Lacan này là ông ấy đầu tiên là ông phải đạp đổ Hegel đã. Ông phải phê phán Hegel, ông bảo là tôi thấy là không ở đâu mà cái ông Hegel này ông lại kém hơn là trong cái lĩnh vực thi học. Và cái điều này đặc biệt là đúng với những gì ông nói về Antigone, tức là nói về thi học thì ông này kém cực kỳ, cho nên nói phân tích Antigone là dở vô cùng. Thì ông Lacan này, ông tức là Butler nói rằng bà đã hy vọng rằng cái phân tích của Lacan tức là không phải chỉ dừng ở cái ý thức. Hegel thì chỉ phân tích cái Antigone như là một cái người đại loại là ở cái lĩnh vực ý thức, thì Lacan chuyển sang cái lĩnh vực là vô thức, unconscious. Thì Lacan mới nói rằng là cái vấn đề ở Antigone đó là cái vấn đề của ham muốn. Và cái cô này là cô ham muốn cái người anh. Nhưng mà không phải là cô ham muốn người anh như là một con người bằng xương bằng thịt, mà cô ham muốn cái vị trí gọi là của cái người anh này. Thì ông lập luận thế này này: anh trai tôi là cái anh ấy là, và chính bởi vì anh ấy là chính anh, và chỉ anh ấy mới có thể là cái anh ấy là,
cho nên tôi mới tiến tới cái giới hạn chết người. Với người khác thì tôi không như thế. Thế thì Lacan mới lập luận rằng là cái ham muốn này của Antigone thực chất nó là một cái death drive, tức là cái gọi là xung năng hướng tử, là cái xung lực mà nó hướng về cái chết. Và cái xung lực này thì nó mâu thuẫn, nó vượt quá cái giới hạn của cái symbolic, tức là cái cõi tượng. Ông Lacan có hình dung là cái trật tự của văn hóa, của ngôn ngữ, của cái gọi là quy định rằng là cái điều gì là hợp lý ở trong đời sống của chúng ta, ông gọi là the symbolic, tức là gọi là cái tượng. Thì cái gọi là cái ham muốn của Antigone là nó vượt quá và nó thách thức cái cõi tượng này, vì thế cho nên Antigone là không thể sống được, cuối cùng Antigone phải chết. Vậy thì chúng ta thấy là cả Hegel lẫn Lacan đều có một điểm chung, đó là đều, một là khái quát hóa và hai là hợp lý hóa cái chết của Antigone. Cả hai ông đều bảo rằng, cả hai ông đều nói rằng cô này, hình tượng Antigone là rất là hấp dẫn, nhưng mà Antigone phải chết thôi, không có cách nào khác cả. Cái chết của cô nó là một cái điều tất yếu. Thế thì Butler mới đối thoại với Lacan ở cái chỗ là Lacan bảo rằng là cái ham muốn của Antigone là nó vượt ra ngoài cái phạm vi của cái symbolic, của cái cõi tượng. Nhưng mà Butler nói rằng không, Antigone không hề ra ngoài cái cõi tượng. Vấn đề không phải là ở Antigone, mà vấn đề là ở những cái quy tắc của cõi tượng không thể dung chứa được cái ham muốn của cổ. Thì Butler phân tích cái phần này mọi người sẽ thấy rất là hay. Đó là bà ấy phân tích là Antigone hành động, và cái hành động của nàng là bị thôi thúc bởi cái lời cha. Mà cái lời cha thì theo như chính cái lập luận của Lacan thì nó hoàn toàn nó nằm ở trong cõi tượng. Thế thì Antigone không hề vượt ra ngoài cái cõi tượng này. Và trong khi cả Hegel lẫn Lacan đều bảo rằng Antigone phải chết, và cái chết của nàng là một cái tất yếu không thể khác được, thì Butler đặt câu hỏi là tức là biến cái chết của Antigone trở thành một cái câu hỏi thay vì là một cái sự hợp lý. Bên cạnh các cái đại diện của nam quyền, vừa rồi chúng ta thấy là hai đại diện của nam quyền, thì Butler ở trong cuốn sách này bà cũng bà cũng đối thoại với một cái đại diện rất là nổi tiếng của nữ quyền, đó là Lucy Irigaray. Thì các bạn có thể đọc cái bài viết của Lucy Irigaray là The Eternal Irony of Community, là cái bài là cái sự mỉa mai vĩnh cửu của cộng đồng. Thì cái này tôi có trích dịch một phần ở trên blog của tôi, thì nếu mọi người muốn đọc thì mọi người có thể đọc cái phần này. Thì đại loại bà Irigaray bà lập luận thế này, là cũng như một người đàn ông phải cố gắng biến tính phủ định này thành một hành động đạo đức bằng cách hy sinh cuộc đời mình cho thành phố, chẳng hạn trong chiến tranh, thì cũng thế người phụ nữ phải là cái trung giới ở bên ngoài và hiệu quả, nhằm giúp cho người chết hóa giải với chính mình bằng cách tự mình vận hành sự hủy diệt, mà nếu không có nó, sự trở thành của tinh thần không thể thành công. Để lại bà lập luận như thế, nhưng mà về cơ bản bà nói rằng là Antigone là cái hình tượng của đại diện cho nữ tính hay là cho phụ nữ. Nó là một cái bên ngoài, tức là nó là cái nằm bên ngoài cái lĩnh vực chính trị. Nó là cái mà bị cái gọi là lĩnh vực của chính trị của nam giới đấy, bị nam giới sử dụng như là một cái công cụ trong cái quá trình mà họ gọi là hiện thực hóa chính mình, trong cái quá trình họ gọi là thực hiện cái vai trò văn hóa của họ, thì họ sử dụng một cái công cụ đó là phụ nữ. Nhưng mà sau đó thì họ lại vứt bỏ cái công cụ này, họ không công nhận những cái người phụ nữ này. Cho nên theo cái lập luận của Irigaray thì Antigone là một cái bên ngoài, một cái outside, cái bên ngoài, nhưng mà là một cái bên ngoài thiết yếu, mà nếu không có thì không thể có cái gọi là cái bên trong được. Đấy. Thì đấy là lập luận của Irigaray. Thì Irigaray cũng đọc, cái cách đọc của bà nó cũng rất là hấp dẫn, nó rất là thú vị. Tôi cũng rất thích cái bài viết này. Tuy nhiên thì có một cái điểm mà tôi cho rằng Butler cũng đối thoại với Irigaray một cách rất là thuyết phục. Đấy là bà ấy nói rằng thực ra Antigone không hề nằm ngoài cái lĩnh vực chính trị. Irigaray cho rằng là Antigone là người nữ và là một cái bên ngoài. Thì Butler nói rằng không, Antigone không hề nằm ngoài cái lĩnh vực chính trị. Tại vì sao? Tại vì cô ấy đã gọi là thực hiện những cái hành động chính trị. Cô đã ở trong cái lĩnh vực chính trị và bằng cái lời nói và hành động của mình để mà tạo ra những cái thay đổi về chính trị. Cô xuất hiện ở cái không gian công cộng, nơi mà cô được cho là không được xuất hiện. Và cô đã nói những cái điều mà người ta cho rằng cô không được phép nói như là một cái người nắm chủ quyền
ở cái không gian công cộng. Thì như thế thì không phải là cố nằm ngoài cái lĩnh vực chính trị, mà cố hoàn toàn ở trong cái lĩnh vực đó. Thì đấy là cái đối thoại của Butler. Vậy thì tóm lại thì theo Butler thì Antigone là ai? Thế thì tôi trích ra 2 câu ngắn. Thì để phục vụ cho cái việc gọi là đưa ra một cái overview thì tôi đã gọi là giản lược rất là nhiều điều. Thực chất thì cái văn bản nó phức tạp hơn, nhưng mà tôi chỉ xin nói một vài cái ngắn gọn như vậy. Thì cái câu kết ở trong cái văn bản này thì nàng không thuộc về con người. Tại sao nàng không thuộc về con người? Bởi vì theo những cái hình dung của cái văn hóa, theo những cái hình dung của những cái quy chuẩn về đạo đức, về đời sống ở cái thời của nàng, thì nàng không được xem là tức là người ta không thể hình dung ra nàng mà không cảm thấy một cái sự hoảng sợ, là cái con của trong một cái gia đình loạn luân. Nàng than khóc về một cái vấn đề rất nữ tính, nhưng mà lại nói bằng một cái ngôn ngữ rất nam tính. Thế thì tóm lại là không biết là nàng là ai. Nàng không thuộc về con người nhưng nói bằng ngôn ngữ của con người. Bị cấm hành động nhưng nàng vẫn hành động. Và hành động của nàng hầu như không phải một sự đồng hóa đơn giản với một cái quy chuẩn hiện có. Và nàng hành động, nàng nói năng, nàng trở thành kẻ mà với kẻ đó hành động ngôn từ là một tội chết. Nhưng cái chết định mệnh này vượt ra ngoài đời sống của nàng và bước vào diễn ngôn về tính khả niệm như chính cái chết định mệnh đầy hứa hẹn của nó. Hình thức xã hội của tương lai lệch chuẩn chưa từng có tiền lệ của nó. Thì đại loại tóm lại là theo Antigone thì theo Judith Butler thì Antigone là ai? Antigone có thể làm cho ta suy nghĩ về hình ảnh của những cái người được xem là lệch chuẩn, những người bị xem là đẩy ra ngoài lề của xã hội và văn hóa, chẳng hạn như là những nạn nhân chiến tranh, chẳng hạn như là những người đồng tính, chẳng hạn như là những cái người thiểu số, những người không có quyền công dân, nhưng mà đã gọi là những người không có quyền than khóc nhưng mà đã công khai đòi cái quyền được than khóc của mình. Thì đấy là gọi là Antigone từ cái góc nhìn của Butler. Và mọi người sẽ thấy rằng cái kết của cái cuốn sách này, tôi cho rằng nó là một cái kết nó khá là lạc quan. Đúng không ạ? Thì theo cách hình dung của Judith Rupp thì ở trong cái vở kịch nháy đó, vở kịch chính là cái cuốn yêu sách của Antigone đó, thì Butler đóng vai trò là Theresias, tức là một cái nhà tiên tri, một cái gọi là người có khả năng nhìn trước đấy, nhìn trước tương lai. Tức là bà ấy mong muốn là có thể mở ra được cái gọi là tương lai lệch chuẩn, tương lai cho những cái con người lệch chuẩn có thể có một cái vị trí nào đó, có thể có một cái tiếng nói nào đó, có thể có một cái điều kiện sống nào đó tốt hơn. Đấy, thì đấy là cái hình dung của bà. Thì đấy là cái phần tóm tắt rất là ngắn gọn của tôi về cái cuốn sách. Chút nữa thì chúng ta sẽ nghe tác giả nói thêm, nó chia sẻ thêm về các cái, có thể là một số những cái nội dung khác của cuốn sách này. Ở phần thứ hai tôi nghĩ rằng là quan trọng hơn và nó liên quan hơn, nhiều hơn đến chúng ta, đó là những cái phản hồi về cái cuốn yêu sách của Antigone ở Việt Nam. Thì một vài tháng trước thì chúng tôi ở Nhà xuất bản Phụ nữ thì chúng tôi đã tổ chức một cái buổi giới thiệu sách này online. Và cái buổi đó thì có cái sự tham gia của rất là nhiều các cái nhà nghiên cứu ở cả Bắc Trung Nam của Việt Nam và rất là nhiều người với những cái phản hồi tôi nghĩ rằng nó rất là thú vị về cái cuốn sách. Thì đại loại là tôi tóm lược lại một số những cái vấn đề, nên là có một cái phản hồi mà tôi cho rằng nó rất là hay, nó rất là thú vị, đó là cái cuốn sách này có thể giúp, tức là cái góc nhìn của tác giả trong cuốn sách này có thể giúp cho chúng ta đọc lại rất nhiều các cái tác phẩm chẳng hạn văn học của Việt Nam. Ở cái phương diện đó là có rất nhiều các cái trường hợp cá biệt nhưng mà đã bị khái quát hóa. Thì chút nữa chúng ta sẽ nghe cô Hà chia sẻ về cái điều này. Và đây là chủ nhân của ý tưởng này, đó là cô Hà. Thì cô Hà nói về các cái văn bản mà rất là quen với chúng ta ở trong nhà trường, chẳng hạn như là Sự tích trầu cau hay là Nàng Tô Thị. Đấy. Thì ở Nhà xuất bản Phụ nữ thì chúng tôi cũng đang có một cái chủ trương là chúng tôi viết lại
tức là phân tích lại các cái văn bản ở trong nhà trường nhưng mà từ cái góc nhìn khác đi, từ góc nhìn của nghiên cứu giới. Thì cái phần này tức là sắp tới thì chúng tôi sẽ ra một cái cuốn như thế. Thì chút nữa cô Hà sẽ chia sẻ thêm về điều này. Một cái phản hồi khác về cái cuốn sách này ở Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy là Viện Goethe đã tài trợ và giúp cho 5 cái dự án để mà đưa Antigone phiên bản của Việt Nam lên sân khấu. Thì trong đó có một cái phiên bản mà tôi rất là quan tâm, tôi cũng vừa mới chia sẻ với bác Wilfred là cái phiên bản của Sài Gòn Theatreland. Không biết các bạn đã xem cái phiên bản đấy chưa? Cái bản đó nó nói về, tức là nó thu cái câu chuyện của Antigone về cái hoàn cảnh của Việt Nam. Chúng ta ở trong lịch sử thì chúng ta cũng có cái thời kỳ đó là hai miền, đúng không ạ? Hai miền Nam Bắc theo hai cái chế độ khác nhau. Miền Bắc Việt Nam thì là theo chế độ cộng sản, miền Nam thì theo chế độ cộng hòa. Và cái vở kịch đó thì nó nói về một cái gia đình miền Nam, trong đó người cha thì đi theo Việt Nam Cộng hòa, nhưng mà người con trai thì đi theo cộng sản và anh ấy chết. Và sau đó thì ông bố ông ấy cấm không cho cái được mang cái bài vị của cái người anh trai này vào trong cái gọi là bàn thờ của gia đình. Thì hai cái cô con gái và đặc biệt là cô chị đã gọi là đấu tranh để mà đưa cái được, tức là giành cái quyền được than khóc cái người anh đã chết và đưa cái bài vị của người anh về bàn thờ của gia đình. Đó là một vở kịch mà tôi thấy nó khai thác cái đề tài rất thú vị, và chúng ta sẽ thấy được rằng là cái vấn đề của Antigone chẳng hạn, hay cái vấn đề mà Butler đặt ra ở trong cuốn sách này, nó không hề là một cái vấn đề xa lạ, nó có thể rất gần gũi, nó có thể giúp chúng ta tư duy lại về những cái vấn đề có vẻ rất quen thuộc đối với Việt Nam. Đấy. Thì bên cạnh đó thì cái gọi là cái hướng phân tích của Butler cũng tạo ra một số những cái gọi là những cái hướng phân tích mà tôi cho rằng nó mới mẻ ở trong nhà trường. Đấy. Chẳng hạn như bây giờ chúng ta có thể phân tích cái gọi là hành động biểu hành ở trong performative art ở trong cái tác phẩm văn học và điện ảnh. Vừa rồi thì ở trong trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh thì tôi cũng đã hướng dẫn một cái luận văn tốt nghiệp của một bạn ấy làm về sự kiến tạo bản sắc của người đồng tính nam ở trong văn học và điện ảnh Việt Nam đương đại. Cái luận văn thì được đánh giá rất là cao. Đó cũng là một cái góc nhìn, tức là suy nghĩ cùng với cái góc nhìn của Butler để mà có thể nhìn về các cái tác phẩm văn học và điện ảnh Việt Nam. Tôi cũng đang hướng dẫn một số các cái luận văn thạc sĩ, các bạn làm các cái đề tài chẳng hạn như là biểu hành giới ở trong các cái văn bản cải biên Kiều, hay là biểu hành giới ở trong sáng tác của các cái nhà văn đương đại chẳng hạn như là Nguyễn Ngọc Tư, chẳng hạn như là sự kiến tạo cơ thể ở trong sáng tác của Đoàn Minh Phượng. Đó, thì tôi nghĩ rằng là thay vì cái cách trước nay chúng ta đọc văn trong nhà trường, đúng không ạ, chúng ta làm luận văn luận án thì chúng ta phân tích hình tượng hoặc là chúng ta ca tụng vân vân những cái giá trị này kia. Đấy, thì bây giờ chúng ta có thể có một cái góc nhìn nghiên cứu khác, chúng ta có thể có một cái góc khác đi, nó có cái tính phê phán hơn, và tôi cho rằng nó có thể có tạo ra những cái động năng của cái sự thay đổi tích cực. Hoặc là chúng ta có thể cái cuốn sách này nó cũng gợi ra một cái góc nhìn, đó là người ta có thể đọc khuya xuyên văn hóa, tức là nhìn ra được những cái vấn đề mà trước nay thì mình thường nhìn nó khác. Chẳng hạn như tôi cũng làm một cái nghiên cứu về so sánh cái nhân vật Antigone với lại cái nhân vật cô Kiều, với một cái tác phẩm rất nổi tiếng của Việt Nam, đúng không ạ? Thì lâu nay chúng ta nhìn cô Kiều thì chúng ta theo cái hướng là ca tụng cái sự hy sinh của một cái người phụ nữ, đúng không? Một cái hình tượng không chỉ là người phụ nữ mà còn là con người Việt Nam nói chung, vân vân. Đấy, nhưng mà bà Trịnh Thị Minh Hà thì bà ấy có một cái câu rất là hay, là một cái dân tộc mà 200 năm mà vẫn cứ ca ngợi chuyện Kiều và vẫn cứ đồng nhất người Việt Nam với cô Kiều, thì bắt buộc người ta phải thay đổi cái cách đối xử với phụ nữ. Tức là khi mình đồng nhất mình với một cái người phụ nữ mà mình muốn thay đổi đấy, mình muốn như thế nào đó thì mình phải thay đổi cái cách đối xử với phụ nữ.
Đấy. Thế thì bằng cái cách đọc khuya thì chúng ta có thể thấy được ở Kiều rất là nhiều điều mà chẳng hạn cái cách đọc theo kiểu ca tụng, hy sinh vân vân thì chúng ta không thấy. Chẳng hạn như cô này cố đâu, nếu mà bà bảo là cố tiêu biểu cho phụ nữ thì cố đâu có lấy chồng đâu, cuối cùng cố không lấy chồng, đúng không ạ? Cố không sinh con, cố lựa chọn một cái cuộc đời sống đem tình cầm sắt đổi ra cầm cờ đấy, lựa chọn một cái cuộc đời là làm gọi là tự do về, ít nhất là có cái sự tự do về thân thể, đúng không ạ? Đấy thì đại loại như thế. Cái ý thứ ba mà tôi cho rằng cuốn sách này nó cũng quan trọng ở trong cái hoàn cảnh của Việt Nam, đó là tôi thấy là bà ấy có một cái ý rất hay mà tôi thấy nó sâu sắc, đó là cái cách bà ấy phân tích cái giới như là cái lời nguyền. Tức là cái ông Oedip này, ông ấy dặn con trước khi chết và thực ra là ông tạo ra một cái lời nguyền để mà biến cái cơ thể của cái cô con gái trở thành một cái người đàn ông. Đấy. Thì điều này nó làm cho tôi suy nghĩ về rất nhiều vấn đề ở Việt Nam, tức là nhiều khi chúng ta cứ nghĩ rằng chúng ta rất là tự chủ, đúng không ạ? Chúng ta nghĩ rằng chúng ta trở thành cái mà chúng ta mong muốn chúng ta trở thành. Nhưng thực ra có khi là chúng ta chỉ đang hiện thực hóa những cái lời nguyền dành sẵn cho mình thôi. Lời nguyền của cha mẹ, lời nguyền của thầy cô, bất cứ một cái gọi là những cái lời hoặc là những cái lời mà nó có cái gọi là những cái diễn ngôn quyền lực về tri thức, nó có thể là lời nguyền để mà nó giam cầm con người và chúng ta hiện thực hóa chính cái lời nguyền đó. Chẳng hạn như ở Việt Nam thì có một cái, tôi thấy rằng cái lời nguyền gắn với phụ nữ, đúng không ạ? Đến bây giờ mình ở đâu mình cũng thấy nghe, đó là phụ nữ đẹp nhất là cái gì, vẻ đẹp của phụ nữ là cái gì. Đầu tiên là tôi hỏi câu đấy, chắc là nhiều bạn trả lời giống y như nhau, đúng không ạ? Phụ nữ đẹp nhất là cái gì ạ? Vẻ đẹp của phụ nữ Việt Nam là cái gì ạ? Mới ngay gần đây một cô hoa hậu, đúng không? Cô trả lời đấy, là cái gì ạ? Là sự hy sinh, đúng không? Phụ nữ đẹp nhất là khi mà họ hy sinh. Tôi cho rằng đó là một cái lời nguyền rất là khủng khiếp đối với phụ nữ. Hy sinh là cái gì? Hy sinh là sống thay cho người khác, đúng không ạ? Sống cuộc đời của người khác. Tại sao mình lại tự cho mình cái quyền được sống thay cái cuộc đời của người khác? Chẳng hạn như con mình chẳng hạn, con mình nó có muốn mình hy sinh, có muốn mình sống cái cuộc đời của nó không? Nó có hạnh phúc với điều đó không? Và bản thân mình thì cuối cùng mình có hạnh phúc không? Hay là tôi thấy ở Việt Nam nó có cái lời nguyền dành cho nam giới đấy, là làm trai cho đáng nên trai, xuống đông đông tĩnh, đúng không ạ? Lên đoài đoài yên. Tức là ta cho rằng là đã là sinh ra là đàn ông là phải có sự nghiệp, là phải làm được một cái gì đó to tát. Nhưng tôi tin rằng nhiều người đàn ông không muốn làm điều gì to tát, đúng không? Nhiều khi chúng ta chỉ muốn sống cái cuộc đời bình thường của mình thôi, và làm những cái việc mà mình thích. Thậm chí có những người họ thích cái công việc nội trợ, họ thích ở nhà, họ không muốn gọi là làm cái điều gì to tát vĩ đại cả, nhưng mà dòng họ rồi bố mẹ rồi tóm lại là luôn luôn thôi thúc rằng là chúng ta là đàn ông thì phải thế này, đàn ông thì phải thế kia, đúng không ạ? Đàn ông phải thế này, phụ nữ phải thế kia. Thì đó là, tôi cho rằng đó là một cái lời nguyền. Nếu như xem giới là một cái hành động mà nó lặp lại, thì như cái cách giải thích của Butler thì có cái cách nào để mà có thể lặp lại theo cái hướng là để cho con người ta được hạnh phúc và tự do hơn không? Chúng ta có nhất thiết là phải lặp lại y như là những cái quy chuẩn mà từ cái thế hệ nào đấy trước đó bao nhiêu năm, hàng trăm năm, hàng ngàn năm đặt ra cho ta đâu có quyền lựa chọn đâu, đúng không ạ? Đấy. Thì tôi cho rằng cái ý này là một cái ý nó sâu sắc. Đặc biệt là vừa rồi chúng ta thấy ở tôi chắc tôi nói nhiều quá nhỉ. Chắc là đặc biệt là ở Việt Nam thì vừa rồi các bạn sẽ thấy rằng có một cái sự kiện mà nó gây chú ý cho rất là nhiều người. Đó là cái cô Dạ Thảo Phương. Cô sau hơn 20 năm cô lên tiếng tố cáo về cái việc mà cô bị xâm hại tình dục bởi một cái người đã từng làm chung cơ quan và bây giờ giữ một cái chức vụ rất là lớn ở Việt Nam. Và rất nhiều người chỉ trích cô và hỏi là tại sao ngay lúc đó cô không có tố cáo, tại sao để đến tận bây giờ cô mới tố cáo. Thì cô nói rằng, cô nói một câu mà làm cho tôi rất là suy nghĩ.
Và tôi chưa nói đến chuyện là tôi không bàn về cái việc là cái việc tố cáo đó là đúng hay sai, cái lời đó là đúng hay sai. Nhưng mà cái cách giải thích của cô khi mà cô nói là tại sao sau hơn 20 năm cô mới tố cáo, bởi vì lúc đó cô sợ gia đình cô sẽ bị mang tiếng. Thì chúng ta sẽ thấy rất rõ cái tính chất gọi là lời nguyền của giới ở trong cái chia sẻ của cô, mà tôi cho rất nhiều người đồng cảm. Người phụ nữ, tức là phụ nữ là phải biết giữ mình, đúng không ạ? Không phải chỉ giữ mình mà là giữ mình chính là giữ cái danh dự cho gia đình. Và vì thế cho nên họ không được sống cuộc đời của mình. Cho nên tôi cho rằng cái hành động của một cái hành động chẳng hạn như của dạ Thảo Phương là một cái hành động mà nó có cái tính biểu hành, ở cái chỗ là nó mong muốn nó ở cái phương diện là nó mong muốn nó phá vỡ cái lời nguyền về giới dành cho phụ nữ. Thì cái gọi là cái sự lên tiếng của cô dạ Thảo Phương thì nó đã dẫn đến gọi là rất nhiều những cái sự lên tiếng khác, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thấy rằng rất nhiều người họ cũng nói rằng là họ đã bị gọi là bị bạo lực tình dục đấy, nhưng mà bị quấy rối đấy, nhưng mà họ không thể lên tiếng được đấy, vân vân. Thì đại loại là đấy là một vài cái chia sẻ của tôi về cái cuốn sách này. Và sau đây thì chắc là nhường lời tiếp cho cô Hà để có thể nói tiếp. Cảm ơn chị Minh. Cảm ơn chị Minh về những chia sẻ về cuốn sách lẫn về những cái điều mà chị quan sát ở trong cái khi mà đọc văn hóa Việt Nam và cả văn học, dùng các mọi thứ ở Việt Nam từ cái điểm nhìn đấy. Và thực ra thì để nối tiếp cái ý của chị Minh ấy, thì mình cũng sẽ muốn nói một chút về những cái gợi dẫn nào đó, hoặc là những cái quy hồi nào đó mà nó xuất hiện ở bên trong mình khi mà mình đọc cái cuốn sách của Judith Butler, Yêu sách của Antigone ấy. Thì ở đây mình sẽ nhắc đến một cái nghịch lý mà nó liên quan đến cái cấm kỵ loạn luân, mà thực ra nó xuất hiện khá là nhiều, nhưng mà thường xuyên là bị áp đi hoặc là bị nén đi, bị đè đi ấy, trong những cái cách diễn giải mà rất là chính thống, mà thực ra đều là từ những cái chỉ là những cái huyền tích, những huyền sử mà nó được nâng lên thành của cả cộng đồng, thành những cái lời nguyền cho người Việt chẳng hạn, nếu mà hiểu lời nguyền theo kiểu như thế. Thì bây giờ mình sẽ nối lại một chút với cái ý mà chị Minh nhắc đến cái cuộc chiến tranh Nam Bắc, gọi là cuộc nội chiến Việt Nam, khi mà bị phân làm hai phe. Thế thì không phải là, tức là khi dựng cái vở kịch đấy thì cái chính trị của than khóc nó rất là rõ, đúng không? Nhưng mà thực ra nếu mọi người tiếp tục quan sát thì đến bây giờ ấy, chúng ta đã được khóc thương cho một cái bộ phận tham chiến chưa? Tức là một cái bộ phận Việt Nam Cộng Hòa đã từng tham chiến, và họ cũng hy sinh, họ cũng mất mát, họ cũng đau đớn, và nhưng mà chúng ta đâu có được quyền, hiện tại thì đến bây giờ chúng ta cũng đâu có được quyền than khóc cho họ, đúng không? Và chúng ta thì vẫn liên tục là có những cái tưởng nhớ, rồi những cái đài tưởng niệm, rồi rất nhiều những cái nghĩa trang mà dành cho những người mà được coi là những người tham chiến, mà được coi là chính thống, nhưng mà thực ra là cái quyền than khóc của chúng ta nó cũng vẫn đang rất là giới hạn. Cái điều này thì đối với tôi nó lại còn rất là nghịch lý ở cái điểm nó là giữa cái lúc mà Nam và Bắc thì vẫn bị cấm than khóc như thế, mà thực ra nó cũng rất giống ở trong những cái gì mà Judith Butler phân tích trong cái vở kịch Antigone ấy, nghĩa là cho dù là cấm than khóc nhưng mà lại vẫn cố gắng, đương thời này vẫn đang cố gắng kiến tạo một cái gọi là cái căn tộc tính ấy, nhưng mà lại dựa trên gần như là cái mở rộng cái quan hệ với thân tộc ở Việt Nam. Nói một cách khác đi thì ví dụ như mọi người rất là hay gặp những cái diễn ngôn kiểu như là 54 dân tộc anh em này, hoặc là Nam Bắc chung một mái nhà này, hay là nhất là cái thời điểm này, hoặc là tức là từ sau 75 trở đi, đặc biệt là từ sau 75 trở đi, thì cái huyền tích, cái huyền sử về việc là tất cả chúng ta, tất cả ở Việt Nam đều là cùng cha mẹ và cùng sinh ra ở trong một cái bọc trứng, cùng cha mẹ, đấy là mẹ Âu Cơ và cha Lạc Long Quân, đúng không?
nghĩa là cái dùng cái thân tộc để diễn giải và để lập nên làm căn tính của những cái người Việt Nam ấy, thực ra chính là một cái diễn giải rất là thân tộc. Nhưng mà chính cái việc mà những người trong cùng thân tộc lại cũng không được than khóc cho một số bộ phận nào đấy cũng trong cùng thân tộc đấy, thì thực ra nó rất là giống với cái việc mà Antigone thì bị cấm là than khóc cho cái người anh trai của mình, dù thừa nhận việc thân tộc nhưng mà lại không chấp nhận cái việc là được than khóc cho cái người cùng thân tộc. Thì và thực ra thì khi tôi nhắc đến trường hợp này là bởi vì là tôi cũng suy nghĩ khá nhiều về từ cái huyền tích về con rồng cháu tiên đấy, thì tôi cũng suy nghĩ khá là nhiều về việc là cứ liên tục khẳng định về việc là chúng ta cùng được sinh ra cùng cha mẹ, xong rồi cùng một bọc, nhưng mà cái việc mà diễn giải là sự đoàn kết giữa cộng đồng, sự cố kết, rồi sự cùng một nguồn gốc rồi các thứ, thì nó đè bẹp đi tất cả một cái câu hỏi. Ví dụ như là tại sao chúng ta lại không đặt ra một cái câu hỏi ngược lại là nếu như là cứ cho là như vậy đi thì có phải là tất cả chúng ta trong cái dân tộc này đang quan hệ một cách loạn luân hay không? Tại vì chúng ta nếu mà diễn giải là chúng ta cùng cha mẹ này, rồi là cùng sinh ra, mà thực ra là dùng từ đồng bào luôn, có nghĩa là trong cùng một cái bọc trứng như thế mà bây giờ quan hệ loạn luân, thì tại sao lại không thể đặt ra một câu hỏi là như thế là chúng ta có đang quan hệ loạn luân với nhau hay không? Thế thì cái việc đấy tôi thấy nó là những cái nghịch lý mà nó đan chồng vào nhau, và kiểu nó sẽ đè bẹp đi những cái diễn giải hoặc là những cái giả thiết mà có thể đặt ra trong những cái mà người ta sử dụng cái mối quan hệ thân tộc đấy để tạo nên những cái cách diễn giải về huyền tích. Và khi mà tôi đọc cái cách mà Butler bà ấy đọc lại cái tác phẩm Antigone ấy, thì thực ra là tôi rất là biết ơn Butler, bởi vì là nó gợi cho tôi nhìn lại những cái văn bản mà thực ra là từ bé là đã được học trong nhà trường luôn, nhưng mà đến bây giờ thì tôi buộc phải phản biện lại nó một cách khác. Có nghĩa là tôi cảm nhận được cái sự mà thực ra mình có thể diễn giải lại nó, mình có thể bước qua cái cấm kỵ loạn luân để diễn giải lại nó. Trong khi là trước đấy thì gần như là cái cách diễn giải đấy của tôi nó bị đè bẹp đi, bởi vì rất là nhiều những tầng lớp giáo dục và những cái diễn giải chung quanh, kể cả cha mẹ và cộng đồng xung quanh mình ấy. Thì hai cái hiện tượng, hai cái văn bản mà nó gợi lên trong tôi nhiều nhất đấy là là hai trường hợp, đấy là chuyện Trầu Cau và chuyện Nàng Tô Thị. Thì ở trong cả hai chuyện cổ này của Việt Nam thì có thể rất là dễ đã tìm ra được cái vết tích của sự loạn luân trong nội bộ thân tộc, cũng như là sự áp chế và cả một cái nỗ lực diễn giải lại của cộng đồng, khiến cho cái phần loạn luân ấy vô thức bị xóa nhòa đi trong hình dung của người đọc. Và trớ trêu là lại còn biến họ thành những cái đại diện cho các mẫu tình yêu và hôn nhân dị tính phi hỗn chuẩn. Chẳng hạn như là trước hết tôi sẽ đề cập đến chuyện Trầu Cau trước. Thì chuyện Trầu Cau là một cái chuyện cổ tích, thường được dùng như là để giải thích cho tục trầu cau ở các đám hỏi và đám cưới theo kiểu hôn nhân truyền thống ở Việt Nam. Thì cái phiên bản phổ biến nhất của cái câu chuyện này cho đến bây giờ thì vẫn là về mối quan hệ giữa một người nữ với hai người đàn ông là anh em ruột, có tên là Tân và Lang. Mà một điều thú vị mà tôi thấy đó là Tân và Lang thực ra ghép lại thì mới thành Tân Lang, có nghĩa là mới thành một người chồng, có nghĩa là thành ý niệm chồng, có nghĩa là hai người đàn ông ghép lại mới thành một ý niệm chồng. Và sự gắn bó giữa hai anh em trai này thì lại đặc biệt quyến luyến. Ví dụ như mình có thể đọc những cái văn bản trong sách giáo khoa luôn nhá, thì nó sẽ kiểu như là không rời nửa bước này, anh đi đâu em trai ở đấy này. Xong là cuối cùng khi mà người anh lấy vợ thì người em trai cũng không tách ra ở riêng mà lại về đấy sống cùng với anh trai và chị dâu. Nói chung là qua cái cách diễn giải, cách miêu tả về mối quan hệ hai anh em ấy, quyến luyến rồi tha thiết rồi là không rời nhau rồi là bịn dịn, lúc nào cũng bịn dịn, thì thực chất là mọi người có thấy là nó đang mở ra một cái quan hệ mật thiết hơn là cái quan hệ thân tộc hay là huynh đệ thông thường không? Nó có một cái gì đấy mà liên quan đến tình ái ở trong đấy không? Và hai người anh em này thì lại giống hệt nhau tới mức mà cô con gái họ Lưu, đây là cái con của thầy đồ mà hai anh em cùng theo học ấy, thì lại phải phân biệt họ bằng cách là bưng đến một bát cháo và xem ai nhường cho ai để xác định người đó là anh. Và cuối cùng thì cô ấy, như trong chuyện ghi thì là cô ấy quyết định lấy người anh làm chồng. Nhưng mà khi về cùng nhà thì vì hai anh em quá giống nhau cho nên là cô vợ bị nhầm lẫn suốt. Và chính cái sự nhầm lẫn đấy lại gây nên những sự ghen tuông. Và trong khi đó thì người em lại cũng ghen tuông với tình cảm của người anh đã san sẻ bớt cho chị dâu.
Nghĩa là trong cái văn bản nó có cả việc ghen tuông của người em luôn, của người em trai với cả người anh trai luôn. Khi mà thấy anh yêu cả chị dâu nhiều hơn, lúc nào thì người em trai cũng ghen tuông luôn. Có nghĩa là cái ghen tuông thiên về tình ái thì trong chuyện này thì tôi thấy là nó đâu còn là độc quyền hay là đặc quyền của mối quan hệ dị tính ngoài thân tộc nữa, đúng không? Và thực ra thì khi mà đọc cái phiên bản này thì có thể nhận ra rất là rõ những cái dấu ấn của việc viết lại của Nho giáo ấy. Ví dụ như là việc đi học thầy đồ này, học đạo nghĩa này, hay là cái việc thử đạo nghĩa bằng cách là nhường cháo cho nhau ấy. Nhưng mà đến khi đọc lại thì rõ ràng là chúng ta cũng không thể phủ nhận được là có những cái chi tiết mang tính queer hơn, những cái chi tiết nó lệch chuẩn hơn, nhưng mà đã bị mọi cách đọc và cách diễn giải thông thường đè bẹp hay là tìm cách làm cho nó chìm đi mất. Và cái kết cuối cùng của câu chuyện này thì lại là sự ra đi và cái chết, và nó cũng liên quan rất nhiều đến cái ý niệm về khóc thương. Ví dụ như là đầu tiên là người em ra đi này, thì cái việc của người em ra đi này thì nó đã là một cái sự tự loại bỏ ấy, để giữ lại cái mẫu hôn nhân dị tính ngoại tộc cho quan hệ của người anh trai và chị dâu. Có nghĩa là khi anh ấy ra đi thì hai vợ chồng kia là rất là hợp chuẩn rồi, đúng không? Để lại một cái trình thể hợp chuẩn. Và cậu em này thì đi xa hết mức có thể, tới mức không đi được nữa vì gặp suối dữ cản đường thì mới dừng lại, khóc và chết rồi biến thành đá. Và cái sự than khóc của chàng trai này thì cũng rất đặc biệt. Tôi cũng lấy trong văn bản của sách giáo khoa thôi, thì nó còn tả là chàng khóc mãi, đến nỗi những con chim đi kiếm ăn khuya vẫn còn nghe tiếng nức nở mà. Thì trong chuyện có vẻ như là chàng là người bị cho là vừa bất hợp lý này, bị phủ nhận này, bị xua đuổi, và chàng cũng thực ra cũng tự xua đuổi mình, tại vì chàng tự bỏ đi mà. Bởi vì thực ra là nếu mọi người để ý thì tình cảm của chàng vừa đồng tính, vừa dị tính, xong lại còn vừa loạn luân. Có nghĩa là chàng có cái mối quan hệ tình ái với rất là kiểu tình ái với anh trai, nhưng mà cũng có nhầm lẫn, trong lúc nhầm lẫn thì cũng ôm ấp cái người vợ của anh trai. Xong rồi tại vì nó lại còn loạn luân theo kiểu là hai anh em trai nữa, có nghĩa là nó có vừa dị tính vừa đồng tính, xong lại còn loạn luân, rất là hỗn chuẩn. Và có vẻ như là nếu như nhìn theo Butler thì trước khi chàng một mình đi đến bên suối và khóc được thì chàng đã không khóc, có nghĩa là phải trong chuyện là đến lúc mà đi đến bên suối thì chắc đầu chàng mới bắt đầu bao nhiêu nước mắt là cứ thế tuôn hết ra. Và theo tôi thì chính cái sự không khóc này đã rất có thể gây ra cái mà Butler gọi là cái sự trầm cảm. Cái sự trầm cảm trong lúc mà sống cùng với hai vợ chồng theo kiểu là được công nhận kia. Và cái sự trầm cảm đấy thì cuối cùng đã đẩy chàng ấy đi. Mà để giải quyết cái sự trầm cảm đấy thì là chàng phải bỏ đi và phải khóc ra được. Và cho nên là cái việc mà chàng biến thành đá thì bản thân nó thì với tôi nó đã rất là giàu tính gọi rồi. Có nghĩa là sự khóc than đến tận cùng và nó trở nên khô cạn luôn ấy. Nhưng mà thực ra cũng là một cái gì đó không thể, nó không được chia sẻ. Và sau đấy thì người anh thì vì thương nhớ ăn năn nên là lại đi tìm. Và khi mà vừa trông thấy hòn đá thì đã biết đấy là em trai mình. Rồi xong là chàng cũng khóc, nghĩa là tiếp tục lại khóc than, tiếp tục lại là cái sự khóc than. Xong rồi biến thành cái cây sát bên cạnh tảng đá. Xong rồi đến người vợ ở nhà nhớ chồng, mà tôi không chắc là đang nhớ một chồng hay hai chồng luôn, thì lại đi tìm, cũng đi tìm hai người và cuối cùng lại biến thành một cái dây trầu cũng ở bên cạnh tảng đá và cái cau ấy. Nhưng mà rốt cuộc thì cái kết bi thảm và không thể sống này lại được chuyển hóa thành biểu tượng cho sự vĩnh cửu của cấu trúc gia đình một vợ một chồng dị giới trong cộng đồng. Như đến bây giờ chúng ta nghĩ thì đấy là trầu cau thì là một cái gì đó là kết hôn của hai người khác giới luôn mà, đúng không? Chứ còn đâu ai có đặt lại câu hỏi là thực ra nó phức tạp hơn đâu. Và cái lý lẽ để hợp thức hóa diễn giải về hôn nhân dị tính ngoại tộc, có nghĩa là cái lý lẽ mà cộng đồng chúng ta thường đưa ra để diễn giải thì đó là người ta sẽ cắt bỏ hết những cái kia đi và người ta giữ lại mỗi cái hình ảnh là trầu cuốn lấy cau thôi. Và ngay trong cái việc mà chọn lọc này thì nó đã gạt đá sang một bên ấy và coi nó là ngoại biên và biến nó thành cái phụ và cái không được tham dự. Nhưng mà trong khi đấy thì rất nhiều dấu chỉ cho một cách kiểu khác. Khi mà đọc văn bản thì nó đã bị giản hóa đi, bị cắt bỏ đi, bị cấm kỵ và khiến người ta không được phép đọc khác hay là lập tức tuân thủ cách đọc được nâng lên thành chuẩn. Thì tôi nghĩ là gần như cái phản ứng mà lập tức tuân thủ cái cách đọc được nâng lên thành chuẩn nó vẫn khá phổ biến đối với đa số chúng ta ấy. Và bởi vì là cuối cùng ba cái vật thể đấy, nghĩa là trầu cau vôi đấy thì hoặc là thực ra là hiện thân của ba cái người kia thì họ bỏ đi để, và cuối cùng thì kết quả là để làm gì? Đó là để lại được ở sát bên cạnh nhau. Có nghĩa là lại để được, không phải bỏ đi là
chỉ là để đau khổ mà là cuối cùng lại để được hội ngộ và tái lập chính cái mô hình gia đình cũ, cái mô hình 3 người 2 nam 1 nữ. Thực ra cái mô hình này nó còn làm tôi nhớ đến cái mô hình mà ông đầu rau trong Việt Nam nữa cơ, cũng là 2 nam 1 nữ luôn. Và bây giờ vẫn được thờ cúng. Tức là trong một cái bối cảnh xa làng này, và thực ra cái việc mà họ chọn xa làng đấy thì với tôi nó là cái sự ly khai với cộng đồng, có nghĩa là họ cứ đi xa hết mức có thể khỏi cái cộng đồng cùng những cái luật lệ của cái cộng đồng đấy. Nhất là ngay ở việc thực ra là mọi người chỉ cần nhìn vào cái việc dùng trầu cau trong tục cưới hỏi nhá, hoặc là dùng trầu cau trong việc bình thường thôi thì đã là vôi ấy, cái hiện thân của người em trai là vôi mà, thì nó không phải là tách biệt như là người ta vẫn nghĩ, mà là thực ra nó được kẹp ở giữa, tức là nó nằm lẫn, nó chen vào cùng, có nghĩa là nó còn bám dính vào cả trầu lẫn cau luôn, nghĩa là việc đấy đâu có tách ra được. Nhưng mà chưa kể đến cái việc mà hành động nhai trầu của người ta ấy thì đã khiến cái sự hòa quyện mà không tách ra được đấy thì lại càng rõ hơn, có nghĩa là càng cực độ hơn, tức là càng nhai thì càng quyện vào nhau ấy. Nhưng mà thật ra thì với tôi thì cái việc nhai này nó cũng đầy nghịch lý, có nghĩa là thực ra cái việc nhai đấy nó khiến cho họ càng cuốn vào nhau. Nhưng mà một cái điều cay đắng mà tôi nhận ra đấy là thực ra là nhai từ 3 cái thứ mà không hề có màu đỏ nhưng rốt cuộc nó lại biến thành màu đỏ. Thì với tôi nó cũng là một cái hành động gì đấy nó rất là kiểu máu me, tức là nó rất là đẫm máu ấy. Tức là, và kiểu này nói chung là điều này khiến cho việc liên tưởng tới việc cộng đồng biến 3 vật thể này thành tục ăn trầu trong đám hỏi, thực chất nó đã là một cái hành động khá là đẫm máu kiểu như vậy. Tức là mình dùng 3 cái hình ảnh như thế và mình diễn giải lại và mình buộc nó thành một cái lựa chọn nhất định là xong biến thành một cái biểu tượng mà thực ra không hề bản chất nó không hề liên quan đến nó luôn. Nhưng mà được cộng đồng sử dụng như thế thì thật ra đấy là một cái hành động rất là đẫm máu, tôi hiểu là như thế. Đẫm máu theo kiểu là tiêu diệt và hủy hoại cái tồn tại tay ba hỗn chuẩn ấy, không cho nó được sống và kết án nó ngay trong khi đang sống. Nhưng mà tôi cũng nhắc lại là tức là càng nhai thì càng máu thì lại càng hòa quyện ấy, nghĩa là đấy, kiểu vậy. Tóm lại là một cái chuyện quen thuộc đến như thế với tất cả các thế hệ người Việt cho đến hiện nay vẫn quen thuộc và được học một cách rất là từ bé đến lớn luôn ấy, thì thật ra vẫn có những cái cách diễn giải lại. Như vậy là với một cái hiện tượng rất là quen như thế thì thật ra là nếu chúng ta diễn giải lại thì vẫn có những cái cách khác để diễn giải, đúng không? Và nếu được đọc từ cách đọc khuya mà Butler dùng để đọc Antigone thì cái sự than khóc, sự trầm cảm và cả những cái ham muốn không thể sống hay là việc phải chết trong khi sống, hay cả lựa chọn chết nhưng kết lại là trong sự hân hoan của việc được tái hợp ấy, mà Butler nhận ra khi mà bà đọc Antigone thì đều có thể được nhận thấy ở trong cái chuyện trầu cau này. Và cái trường hợp thứ hai thì tôi sẽ nói ngắn gọn hơn, đấy là cái chuyện cổ tích chuyện nàng Tô Thị. Thì cái chuyện cổ tích chuyện nàng Tô Thị này cũng là một cái chuyện mà kiểu tất cả những người ở đây đều biết, đúng không? Và khi mà dùng cái nhãn quan này đọc lại thì tôi thấy là nàng Tô Thị thực chất cũng là câu chuyện bắt đầu từ quan hệ loạn luân đấy chứ, đúng không? Anh trai và em gái trong cùng một nhà này, tức là trong khi chơi với nhau từ lúc còn nhỏ thì anh mới cầm dao chơi thôi và chém trúng vào đầu em gái và làm cho cái người em đấy bị chảy máu ở đầu. Tức là quá hoảng sợ thì người anh bỏ chạy. Nhưng mà khi mà hai người lớn lên thì sau này người anh mới lại gặp và đem lòng yêu một cô gái mồ côi, xong lấy cô ấy làm vợ. Trong khi cả hai không biết mình là anh em ruột. Nhưng mà trong một lần dội nước gội đầu cho vợ thì anh ta thấy vết sẹo trên đầu vợ và hỏi nguyên do, rồi ngỡ ngàng nhận ra đó chính là em gái mình. Những cái lựa chọn của người anh nhưng mà cái lựa chọn của người anh khi đấy thì là không nói ra, tức là một mình u uất và bỏ đi. Và bỏ đi lại còn bằng cách là đăng lính. Có nghĩa là nói cách khác thì đã mượn chiến tranh như một cái cớ rất là hợp pháp, hợp chuẩn để rời bỏ hay là ruồng bỏ người vợ, cũng đồng thời là em gái của mình. Còn người em gái thì trong khi không biết sự thật về quan hệ huyết thống, đồng nghĩa với việc không biết chính xác tình yêu của mình với anh hoặc là với chồng, ngoài cái việc là hấp dẫn dị tính, còn có thể là hấp dẫn nội tộc hay là loạn luân hay không, thì vẫn ngày ngày bế con đứng chờ chồng trên đỉnh núi và cuối cùng lại hóa đá, lại lặp lại cái mô típ hóa đá tiếp. Tức là giống như chuyện trên thì rất nhiều dấu chỉ trong câu chuyện này có thể trở thành dấu chỉ cho những cách đọc khác nhau. Nhưng mà điều nghịch lý là cái diễn giải phổ biến duy nhất của cộng đồng ấy đến bây giờ ấy thì chỉ là Tô Thị tự nhiên lại thành biểu tượng đơn nhất cho những cái người vợ chờ chồng, của người chấp nhận hy sinh người đàn ông trong nhà để hoàn thành trách nhiệm với xã hội, của sự trung thủy
là đại diện cho tính nữ trong xã hội. Nhưng thật ra thì với tôi thì cái chết của cô ấy có liệu có phải chỉ là cái chết của sự chờ đợi hay không? Thực ra liệu có phải hay không? Và có phải chỉ là chết vì chung thủy và nghĩa vợ chồng hay không? Dù nó đi vào các vô số, dù là nếu mà mình gặp thì là nó đi vào vô số các liên văn bản khác ấy. Ví dụ như là một cái mà chúng ta ai cũng phải học ở Việt Nam, đấy là cái bài Đất nước của Nguyễn Khoa Điềm chẳng hạn. Thì có những câu như là những người vợ nhớ chồng còn góp cho đất nước những hòn núi vọng phu, vân vân đấy. Thì liệu có phải như thế hay không? Hay thực chất trong cái chết hóa đá ấy còn có một sự đau đớn và thách thức khác, một sự không thể sống của tình yêu lận luân, nhưng mà về sau lại bị chiếm dụng để phục vụ những cái diễn giải nhắm tới cố định hóa một cái quy chuẩn nào đó của cộng đồng. Nói chung là với cá nhân tôi thì và thực ra tôi cũng muốn thử nghiệm cái cách đọc của Butler với Antigone để đọc rất là một số cái văn bản khác nữa mà chắc chắn là trong tương lai tôi sẽ tiến hành thêm. Bởi vì là với cuốn sách này thì riêng cá nhân tôi thì Butler có thể coi là cái người có ý tuyệt vời cho cái cách đọc mang tính giải định chế, giải bỏ những cái cách diễn giải rất là tưởng như là cố định hóa của cộng đồng ấy. Thế thì sau khi đã có một chút chị Minh đã có dẫn nhập một chút về cuốn sách cũng như là chia sẻ về cái bối cảnh Việt Nam kể cả khi mà cái lý cách đọc của Butler du nhập sang, cũng như là tôi trình bày một số cái gợi dẫn, một số cái cái góc nhìn của tôi ấy, khi mà được Butler gợi ý sau khi đọc cuốn sách này ấy, thì có thể mời Judith Butler chia sẻ một chút về cái cuốn sách của mình không? Cũng như là sau khi nghe những cái tiếng vọng của vở kịch cũng như là của cái lối đọc khuya ở Việt Nam mà chúng tôi vừa trình bày ấy, thì bà có cái suy nghĩ gì? Vâng, tức là cũng tại vì một cái dịp rất là hiếm đúng không ạ? Không phải lúc nào chúng ta cũng có thể có cơ hội là được nói chuyện với lại một cái học giả rất là nổi tiếng đúng không? Như là Judith Butler. Chúng tôi rất là mong muốn là Butler có thể chia sẻ một chút về cái cuốn sách này. Chẳng hạn như tôi có một số những cái câu hỏi như thế này, và thực ra là có rất nhiều khán giả đã đưa trước cho tôi rất nhiều câu hỏi ở trong buổi này. Thì trước hết thì tôi chỉ muốn hỏi một cái điều, đó là tức là cái cuốn sách này nó ra đời năm 2000 đúng không ạ? Mà cái bài giảng của bà thì là từ năm 90, như tôi biết là năm 98 đúng không? Sau đó năm 2000 thì xuất bản thành sách. Đến nay được xuất bản bằng tiếng Việt ở Việt Nam là đã 22 năm rồi. Đấy. Tất nhiên ở Việt Nam thì nó mới đúng không ạ? Nhưng mà với tác giả chẳng hạn thì nó có lẽ là tôi nghĩ rằng nó không còn mới nữa. Nhưng mà chúng tôi rất là mong muốn được tác giả có thể chia sẻ là vậy thì sau 22 năm đấy thì đối với bà cái cuốn sách này thì nó có cái điều gì mà bà cho rằng là nó vẫn cứ có thể là quan trọng đối với trong cái con đường suy tư và cái sự nghiệp của bà, hoặc là có cái điều gì mà bà đã có thay đổi hoặc là có cái sự chỉnh sửa? Vì như tôi biết là tác giả thì thường có rất nhiều những cái thay đổi trên cái con đường đúng không ạ? Như là Hegel ấy, như ông Hegel là luôn luôn là gọi là trên con đường tự trở thành, tự hiện thực hóa bản thân mình, là luôn luôn vượt bỏ những cái điều gì đó và tiếp thu thêm những cái điều gì đó. Đấy thì chủ yếu là trước hết thì cũng mong là tác giả sẽ chia sẻ một chút về cái chuyện đấy được không ạ? Dạ, rất là cảm ơn. Well, first of all, thank you very, very much for having translated this difficult book. I'm very honored and very pleased, and I want to thank the Goethe Institute for helping to organize this event, and the Women's Publishing House for
agreeing to translate and publish the work in Vietnamese. And I want to thank both of you speakers for your wonderful, imaginative, thoughtful, careful remarks. It's a great honor for me. Thank you. I still am thinking about Antigone. I don't know if I would write the book differently now. I'm trying to write in a way that's less complex. So I'm sorry for the difficulty of the book. As you know, Antigone is somebody who is introduced to us in Sophocles' play as very angry. She's very angry. Her brother, her favorite brother, Polynices, has been killed, and Creon, who is her uncle, but also the king, has prohibited the burial of her brother. And she's angry at Creon, and she resolves not to obey his prohibition. He has said no one may bury Polynices. Polynices is not true to the country. Polynices was seeking to overthrow my regime. And he accuses Polynices, even as dead, as disloyal. And he says anyone who seeks to bury her will also be considered disloyal and will receive the death penalty, which means that if she buries her brother, she makes herself into a candidate for the death penalty. But Antigone, as we know, is a figure who, in some ways, although not consistently, represents the law of the family, not the law of the state. And Hegel is the one who magnifies this difference for us. The problem is that Antigone, in some ways, honoring a traditional familial role, believes that family members have an obligation to bury other family members. Her brother remains unburied. That is a religious form of defilement, a form of religious crime, we might say. So she seems to be honoring her traditional role as a woman who must defend the family and enact that burial. At the same time, she's very clear that she would not bury her other brother. And this is a problem. It's like, well, wait a minute. He's your brother. The other one is your brother. You believe that your family members should be buried. That's the law according to which you are acting. And Creon is making you break the law of kinship by not burying your brother. Why would you not bury both brothers and anyone in your family? And she says, no, it's this brother. This is the one I will bury because he is the one with whom I have a singular relationship. And it's only this one that I would bury. I'm risking my life by burying this brother and no other member of my family. So we expect her to represent kinship, the family, to occupy a traditional role, but actually she stands for her singular attachment to her brother, her singular desire, her singular relationship, which is not, I mean, it belongs to kinship, but it seems also to be outside of kinship. It's not easy to understand. Now, Creon, the uncle, the king, is both family and state. So he's already confused the distinction between the law according to the state and the law according to family. When he speaks
to Antigone as someone who should obey the law of the state, but he's also speaking to his niece. So he invokes familial authority and state authority at the same time. So if we think the state and kinship are easily distinguished in this play, we find that they come together in some awkward ways that suggest that the distinction between them is not, in fact, stable. Now, she breaks the law. She acts. She performs a deed, but she does not appear in public. She swoops in like a bird at night, and nobody can see her performing the act. But in the morning, the guards see that her brother Polynices has been buried. There's dust all over him. Who has done this? Nobody saw who has done this. So she's not free to act publicly, but she does act politically. So there I agree with you. She breaks one law, seeks to honor another law, although inconsistently, and she buries her brother in defiance of the sovereign. She knows she risks her life, but she wants to do it. Her sister says, "Oh, I'll come help you." She says, "No, this is my act, nobody else's act." So she's acting in some ways as an individual and not in solidarity with anyone else. When I teach this play in my classroom, I ask the students, does Antigone die? And she does die. Does Antigone die because Creon has arrested her, put her in a cave, and killed her? Or is it the case that Antigone dies because she wants to die, because she's driven by a certain desire to die, that she has chosen death rather than leave her brother unburied? And half the class says, no, it's Creon's fault. And the other half of the class says, no, it's her. She's the one who, in some ways, chose death. So that's an open debate, and it's one that I still don't know how to answer. But if we ask the question, was her death avoidable? Then we are asking ourselves, how would we rewrite this play? How would we restage this play? What would be our adaptation or our improvisation if we were to stage this play? Perhaps if she were living in a less punitive state, without the threat of the death penalty, she would have been able to arrive in public, appear in public, and bury her brother and say, yes, this is what I'm doing, and I should be able to do this, and everyone should be able to do this for those they have lost. That would have been a political act, not just for herself, but for anyone and everyone who has been denied the right to mourn in public. We could also say maybe Antigone, if she would have let her sister join, and maybe some other people as well, maybe they could have defied the sovereign and said, we don't like this form of government, let's have a different form of government, less autocratic, more democratic. Or they could say, we don't like your law, this is a bad law, this is a bad edict from the state, let's change the law, right? Then she would have been acting politically, and she would have changed public culture and the law, and maybe even the structure of the government itself. I think it's important to see that she, like so many people in the world, are marginalized. She's not technically a citizen because she's a woman. She belongs to the familial sphere rather than the public sphere. She has been excluded like the stateless. She's excluded like those who do not occupy a normative place within the family.
She is trying to assert a right that she does not have. And that's very interesting. I feel like some of you were perhaps making a link to Hannah Arendt. She is perhaps, Antigone is someone who wishes to have the right to have rights. She's asserting that right to have rights. But in truth, under that regime, she has no rights. I think one thing we can take from this play is that speech can be dangerous. Because yes, she buried her brother, but when Creon says, talk to me, do you deny that you buried Polynices? She says, I do not deny it. Well, that's an indirect response. She does not say, I did it. I did it. I pay the price. I did it. She goes, I do not deny it. And she allows that strange formulation to sit there. If she says, I affirm it, she will go to jail. If she says, I do not deny it, she is leaving him in a difficult position because he must then infer that she did it. She says no to him. She said no to his law. And when he said, did you do this act? She says no again, twice. I do not deny it. So she's saying no to him all the time. I think as well that in states where censorship is very strong, we see that there's a fear of speech. What will the marginalized say and what will happen when they do speak? I think when we live in regions, countries, states where we are not able publicly to mourn people who have been killed by the state or brothers, sisters in a different region of that state. You've talked about the splitting of Vietnam and the forms of fidelity that emerged that prohibited public grieving for those who died on the other side of that line. That we see that we are in a very contemporary situation where people want to have the right to mourn publicly. And they are not often given that right, especially during war or in the aftermath of war, where certain lives are considered to be not worthy of public mourning. Now, as readers, we might feel enraged by that and respond by saying, well, actually, everyone should be potentially worthy of public mourning, to be publicly mourned. But if we take that as a principle, universalize it, what difference would our public cultures, what difference in our public cultures would that make? I do think that as readers and as people who stage and restage Antigone, we have to ask ourselves, how can this action be repeated differently? In other words, how do we stage it? How do we rewrite it? How do we reimagine the ending or even the beginning such that Antigone could have lived? She could have lived, she could have become powerful political speaker and actor. She could have acted in solidarity with others. She could have brought about a new regime and a new idea of equality, not only between men and women, but between those who are considered to be grievable and those who are considered to be ungrievable. Perhaps as well, in reading this book, we can ask ourselves, what is a reading? How do we read? And how do we read otherwise? We're taught standard ways of reading. And one of you mentioned looking for imagery and symbolism. But what if we can read in such a way that experiments in kinship become possible? The complexity of existing traditional arrangements becomes exposed for what it is, so we can see our reality. Or do we read in ways that enforce the social norms of marriage and nation? Or do we read in ways that allow us to imagine other formulations of kinship and even other formulations of
government. I think finally I would say that there's a question of language. The language in this play does not simply communicate a reality, nor does it represent a reality. When Antigone acts and when she speaks, she's also trying to produce a new reality. So her language is powerful, which is one reason why Creon wants her to be silenced. To his credit, let's remember that Creon at the last minute has remorse for the fact that he has sentenced her to death inside this cave. And he rushes to the cave to see if perhaps he can save her, but he is too late. So there's a question there for all of us, perhaps, in thinking about the rage that accompanies disobedience, or the rage that is targeted against those who are disobedient. What would have been different if Creon had his remorse more quickly? What if he wanted to punish her mortally, but decided that she was valuable to him and valuable to the world, and that her life should be preserved? What other form of punishment or what other form of justice could there have been? What would it have looked like for them to talk through this particular conflict and come up with a diplomatic solution rather than a death penalty? Okay, I'll leave it there. I want to thank you again for your wonderful work and for introducing all these excellent ideas. I'm glad to answer some questions. Unfortunately, I only have about 20 minutes to do so. So, because I have to be somewhere else. Cảm ơn Judith Butler về những cái chia sẻ của bà về cuốn sách và về những cái khả năng và những cái câu hỏi về việc chúng ta có thể cơi nới chính cái đời sống này, cũng như là cơi nới chính chúng ta, cơi nới mọi thứ xung quanh chúng ta như thế nào. Và đúng rồi. Trước hết thì chúng tôi muốn được hỏi những người đang ngồi trong hội trường hôm nay ạ, thì mọi người có ai có câu hỏi để đặt cho Judith Butler không? Tận 20 phút nữa nhé. Bởi vì Butler chỉ có thể ngồi cùng chúng ta 20 phút nữa. Tôi xin có lời chào nhà văn Butler, chào chị Minh, chào chị bên cạnh chị Minh, và kính thưa ông giám đốc. Đấy, thì tôi thấy là cái cuốn sách này tôi thấy rất ngạc nhiên, bởi vì theo tôi thì chưa đọc, nhưng mà tôi nghe giới thiệu và những cái bình luận bên cạnh thì tôi thấy là hình như đây không đơn thuần là một cuốn sách văn học đơn thuần, hình như nó là một cuốn sách triết học mà mang bản sắc văn học thì đúng hơn. Cuốn này nó là một cái cuốn triết học, một cuốn mang sắc thái của một cái triết lý của một cái trường phái nhận thức mới về nhận thức mới về quan hệ giữa con người trong giai đoạn mới, mà nó dựa trên một cái điểm rất đặc biệt, đó là những cái miền giao thoa, những cái mà lâu nay người ta coi đó là phi nguyên tắc, bất quy chuẩn, dựa trên những cái đó để đưa ra một cách nhìn nhận mới cho nhân loại. Chẳng hạn nhìn nhận như chẳng hạn là xung đột về giới, chẳng hạn như là một cái lời nguyền về giới. Và lời nguyền về giới thì ai coi đó là lời nguyền hay là định kiến, stereotype, hoặc là cái cost of gender.
Thì tôi cho rằng đó là những cái giả định cực kỳ quan trọng để cho một cái trường phái triết học mới, cái New Philosophy ấy, hoặc là một phiên bản mới của triết học của nhân loại để đi đến một cách giải thích bản chất của thế giới. Tôi cho rằng cái chuyện này có lẽ nó cao hơn cả một tác phẩm văn học bình thường. Đấy. Đó là điểm cảm nhận thứ nhất mà tôi đánh giá rất cao cái nhà văn Butler này, và các vị cũng đã truyền tải, tôi cho rất hay, là điểm thứ nhất. Cái điểm thứ hai á, là dựa trên cái nhận định như vậy, coi như một giả định mới về thế giới, thì cái cuốn sách này lại diễn đạt một cái vấn đề mà nó không đơn thuần là một đường thẳng. Diễn đạt vấn đề là rất nhiều góc độ khác nhau, làm cho cái thế giới hình như là được đào sâu hơn, được nhìn nhận nhiều góc độ hơn. Và đặc biệt ở đây là làm cho người ta suy ngẫm về một cái xu hướng mới của con người ấy. Một cái góc độ khác của con người, một cái tiềm năng mới của con người mà lâu nay mình tưởng chừng như cái đó là đúng, là phải, là hay, thì bây giờ hình như tất cả cái đó là bất quy tắc hoàn toàn. Đó là điểm thứ hai. Điểm thứ ba, tôi cho rằng đây là một cái nền tảng của một cái tương lai, của một cái xã hội mới của nhân loại, nó toàn diện hơn, nó bao trùm hơn và nó sâu sắc hơn. Thì tôi cảm nhận như thế. Tôi hy vọng là sau này nó có cuốn sách thực sự tôi ngồi đọc, tôi ngẫm lại, có gì thì tôi sẽ viết thêm cái lời bình luận tiếp theo. Và xin cảm ơn. Và tôi thấy là hai chị nói rất hay, và bà giáo sư như đây, bà nhà văn nói rất hay, tức là cái cách nhìn nó khác hoàn toàn. Mình cảm giác cái đây câu chuyện để độc đáo, mà thực chất nó là một cách tiếp cận khác về triết học. Tôi cảm nhận được cái điều sâu xa ở đấy. Và tôi xin hết ạ. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Mời mọi người, những người đang có mặt ở đây nói thêm, chia sẻ thêm. Có ai ở đây có câu hỏi thêm? Ở đây có muốn đặt câu hỏi gì cho tác giả không? Nếu không thì chúng tôi sẽ nêu cái câu hỏi là các bạn đã gửi cho chúng tôi từ trước, rất là nhiều câu hỏi. Muốn dành cho các bạn cơ hội để các bạn Mọi người có chia sẻ không? Nói về 4 cái phần đọc ấy, về Antigone, và trong đó thì là có những cái sự rất là khác nhau giữa 4 người này. Thì ngoài 4 người này còn người nào nữa, và có những ý kiến nào? Vì trong đây tôi cũng thực ra tôi cũng chưa đọc hết, nhưng mà vì tôi quan tâm đến các vấn đề về giới và phát triển, thế cho nên là tôi rất là quan tâm đến cái cuốn sách này và những vấn đề liên quan. Thế tôi muốn hỏi thêm là cái cuốn sách này của tác giả đã ra đời năm 2000 đúng không? Và trong đó cũng có nói rằng có một số luận điểm cần bàn thêm. Thì một số những cái luận điểm bàn thêm ý, và mọi người hay bàn thêm, và có thể nói rằng là lật đi lật lại vấn đề của trong cuốn sách này là gì? Bởi vì là nó cũng đã 22 năm qua đúng không? Thế giới nó cũng đã vận động rất là nhiều. Và tôi muốn hỏi tác giả thì những cái luận điểm mà họ thường hay bàn luận lại và chỉ trích, có thể hãy nói lại, hay là không phải chỉ trích mà là phê bình chẳng hạn, hay có những cái vấn đề đọc qua đọc lại về trong cái cuốn sách này của bà là gì, và bà đã lập luận lại ra làm sao? Shall I answer these two questions for now? Yes. Okay. First of all, it is true that although the book is not itself a work of fiction, it does insist that reading a play can also be a way of pursuing potential scenarios that the play does not follow, right? The play has a beginning, middle, and an end. We know the plot, we know what happens, that stays the same. And yet in reading it, we can see the moments where a tragic outcome could have been averted. And it seems to me that if kinship had been different, the way of thinking about kinship had been different, the tragic outcome could have been averted. If Antigone had worked with others and had the rights of citizenship, perhaps a tragic outcome could have been averted. If Creon had remorse earlier on and did not simply decide to have
retribution, but shows a different form of justice. A tragic outcome could be averted. So when we read tragedy, it seems as if, oh, this is what happens. These are universal rules of culture that we're learning. This is what happens if you disobey. This is what happens. But in fact, we're not learning that kind of lesson from this play. At least in my view, we imagine different scenarios in which the play could have ended differently and Antigone could have lived, not just lived, but changed her world in some significant way. There are so many readers of Antigone, and there is now a volume called Feminist Readings of Antigone that came out with SUNY Press. I think you can possibly find it online. And there are many people who are part of that Antigone collection. And then that was edited by Fanny Soderbach. And there are also classical German readings like that of Hölderlin. He did a translation that was very powerful. Freud has talked about Antigone. Schlegel has talked about Antigone. Many people from the German idealist tradition, to be sure. Jean Annou, who's a French anarchist, gives us an interesting Antigone in French. She rises up against the state. And we should also keep in mind that Antigone as a play has been staged under various dictatorships in Argentina and Chile. It's also been staged in Palestine on a heap of rubble. It gets staged in various places in the world. Brecht also had his own version of Antigone. I would say, yes, there are criticisms, mainly from psychoanalytic theorists who work in the framework of Jacques Lacan, because Lacan insisted that Antigone was outside the symbolic. She could not possibly survive in society because she didn't honor the bonds that keep society together. But I think she belongs to society and she belongs to politics. As somebody who is not allowed to speak, but does speak, as someone who's not allowed to honor the dead, but does honor the dead. And her predicament is like many people in society who don't have fundamental rights, but still try to exercise them nevertheless. Cảm ơn rất rất là về câu trả lời của bà. Và thực ra ở đây tôi có cầm một cái câu hỏi ấy, mà những cái người đã đọc sách cũng như là đã biết đến cái sự kiện này nhưng mà không có mặt ở đây thì gửi đến cho chúng tôi, thì có mặt có ở đây thôi, đúng không? Thì có một câu hỏi mà làm tôi suy nghĩ, đấy là trong Antigone thì có cái sự than khóc cho một hay là cho những cái cuộc đời mà không thể sống và bị kết án tử ngay khi đang sống. Nhưng mà cái việc nâng cái hành vi than khóc lên thành điển hình của sự kháng cự thì chính nó có bao giờ vô tình trở thành một cái lời nguyền cho bất cứ một cái khả năng xâm phạm quy chuẩn nào không? Nó khác đi thì là có cái cách nào để có những cái mới và cái khác xuất hiện mà không phải trả giá đắt như là Antigone không? Và một cái điều nữa đó là liệu là ngoài cái bi ấy thì cái hài nó có thể được xem là một cái khả năng trong một cái phương thức giải quy chuẩn khác mà cũng khá là năng sản hay không? Dừng lại câu hỏi ở đây đã.
Well, it's a very important question. When Antigone insists that her brother Polynices should be buried and honored, she is also saying, this is a valuable life. This was a valuable life. He will be missed. His life had value. So if we decide, or a state decides, oh, this group of people cannot be mourned publicly, and it is true in the United States, when the United States goes to war, it mourns its own dead. It never mourns the dead of its enemy. It doesn't even name the dead of its enemy, right? So constructing memorials has been important to do, but still, as we know, forms of enmity, especially national enmity or intranational enmity, very often involve designating some part of the population as unworthy of public mourning. So we need to fight. We need to fight for the equality of lives, for the equality of the grievable, right? We need to think outside the national frame or the frame of war, or the frame of political sovereignty, which is Creon's frame, and the ancient Greek polis. We need to think outside those frameworks in order to expand our understanding of whose life is valuable. And the more we assert that value, the more possible it is to mourn publicly and to reconcile ourselves with the deaths that have taken place through violence, through war, through gender violence, and to insist upon a world in which those lives should have been lived. Those lives should not have been lost, right? So if we are anti-war, we're saying the lives lost in war should not have been lost. If we are anti-gender violence or femicide, we are saying those women should have been able to live, and there was an injustice being done. So we do need public mourning to have a sense of public justice, but also to have a sense of the equality of the living. We absolutely do not have to pay for exercising our rights with death. This is the injustice that the play exemplifies, which is why, as we read the play, we can imagine other scenarios in which that injustice would have been opposed or averted. That's my reading practice in relationship to that play. Nói tiếng Anh được không ạ? Cho đỡ phải dịch luôn. Nói tiếng Anh. Okay, speak English just so that we don't have to translate. Just to an expansion of the expanding part of the question. I'm just considering that, do you have any kind of like ethical considerations or any kind of ethical set of values when you introduce a queer reading of a literature or anything? For example, you said a sense of justice, a sense of equality, for example. And does it have to be a universal kind of like set of values, or do you think it's better to be local set of values, for example? So that's my question. I also have a questions regarding your critique of Hegel's reading. So in your critique of Hegel's reading, Antigone, in her attempt at establishing a legitimacy for her claim, she had to reappropriate the voice of the sovereign state in some way. I want to draw the analogy to Vietnam's, for example, situations. In Vietnam, you have a kind of theological associations
with the taxonomy. So, for example, in some gay community, they have to fight for the right to exist, basing on an appeal to biologies, because biology and nature has such an, I would say, theological appeal in the public eyes. So should we like strive for that like strategies, or should we just abandon the category of biologies altogether? That's my questions. Thank you. Thank you very much. Those are both excellent questions. In fact, all of the questions have been excellent. And I'm sorry, I don't have more time to take more questions than these. But first of all, let me say that when I talk about the universalizing of the value of life, what I am trying to say is that we do need to move beyond ideas of family, kinship, community, and nation when we think about wars, when we think about forms of killing that affect people we do not know, when we think about health policy, who dies from the coronavirus, who does not, when we think about climate destruction, who in the world is most vulnerable to losing their livelihood and well-being. I think we need a global framework for those kinds of questions. At the same time, we know that many of those issues have to be confronted locally, and that the relationship between the local and the global is a dynamic one. It's extremely important. So once we start making concrete, well, who in our lives is marked as not worthy of grief? Like whose names do we never say? The losses of which people do we never mark? Now, depending where you live in the world and what your history is, you will answer that question differently. At the same time, that question, or a similar kind of question, emerges in different places in the world. It's a recurrent question. It doesn't belong to one part of the world rather than another. So there is that. I think that, you know, this book is queer. I think it is probably part of a queer theoretical literary practice, to the degree that it doesn't take kinship for granted. There are many claims about kinship that are being made by Creon, by Antigone, by others, by the chorus, certainly by Hegel. He thought he understood it perfectly. But if you look closely at kinship, it turns out to be much more complicated. And Oedipus's family is far from normative, right? The incest taboo has been broken unknowingly. And what emerges in its wake are a set of relationships that cannot be stabilized. Is Oedipus Antigone's father or her brother? Maybe he's also a brother. It becomes very complicated when the norms and prohibitions that keep the traditional heterosexual family in place, when they turn out not to be honored. Sometimes we get terrible violations. Incest can be a terrible violation. And other times we get other forms of family combinations or ways of speaking about family or kinship or one's closest ties that require a new language, or maybe even a metaphorical language that tries to capture the complexity of the relations in question. And I think also since the late 1980s, I have been concerned in relationship to HIV and AIDS about
gay, lesbian people, people who used drugs or who were sex workers, who were lost. Their lives were lost, and they were not mourned in public. And part of the emergence of Queer Nation and ACT UP in my part of the world was an insistence on public grieving. We're going to count these lives. We're going to find out who they were. We're going to memorialize them. We're going to tell stories. We're going to insist that no more people die because there is insufficient medical treatment, right? So public mourning turned into a strong demand for healthcare and health research. I think, yeah, I suppose that gives you some sense of how I answer that question. I would also simply say that I'm not quite remembering the second question well enough to answer it. If you could repeat it briefly, I'll try to respond better. So my question is, when Antigone defied when Antigone when she have to establish her claim, the legitimacy of her claims, she has had to reappropriate the language of the sovereign state. Okay, so do you think the marginalized communities in general, in community that has such fixated affiliations with taxonomy or some kind of essentializing ideas, should we make use of that, or should we criticize it, or just abandon such grounds? Yes, I understand. Thank you. You know, I took it a different way. I don't think imitating or taking on the language of the sovereign is the best political strategy. I don't think that's the case. In fact, many of Antigone's political strategies are simply wrong. It gets her in a lot of trouble. So she's not a model for political action. And I hope I do make that clear in the book. At the same time, when she is in conversation with Creon and she asserts herself with the same force that he does, we see that he, as sovereign, does not have a monopoly on strength, power, assertion, that she has already taken that from him. He's able to see that someone who's supposed to have no political power is speaking as if they have power. And that way of speaking is enraging to him. It also means he does not own his sovereign power. His sovereign power relies on the citation of other sovereigns, acting like a sovereign, and somebody else can come on stage and act like a sovereign, at which point he doesn't own it. He is robbed of his exclusive claim on sovereignty. And when a sovereign does not have an exclusive claim on his own sovereignty, he's no longer a sovereign. So she deflates him, right? She makes him smaller, and that also causes him to be quite enraged. It's not a great strategy, but it shows something about the frailty of sovereign power, which I think is important for us to see. Thank you again. I'm afraid that I don't have any more time. I confused the time zones, and I have another meeting. So I want to thank my hosts, again, the Goethe Institute and the Women's Publishing House, my translator, my critics, my questioners. This has been a very interesting event for me. Thank you so much. Tôi sẽ thay mặt cho ban tổ chức của cái buổi này thì tôi rất là cảm ơn cái sự tham gia của tác giả trong cái buổi này, và
Và sắp tới thì nhà xuất bản Phụ Nữ cũng sẽ tiếp tục xuất bản các cái bản dịch mà gần nhất đó là cái cuốn Gender Trouble và một số những cái cuốn khác. Thế thì chúng tôi cũng rất là hy vọng là sẽ tiếp tục có được cái sự tham gia và sự có mặt của tác giả ở trong các cái buổi sắp tới của chúng tôi, và có thể đưa những cái ý tưởng của tác giả đến gần hơn với lại độc giả Việt Nam. Rất là cảm ơn và